Nơi sướng thì chả thích ở mà. Núi đã bảo rồi, ở là chiết khấu 10%. Thì mình là chị em mà, chị biết mà. Mẹ chuối đã sợ.
cô lo bảo đây là được không? Nấm chưa chín đâu. Nó lửa té coi lên. Có sự gì hả? Chờ đó đi. Đã đi chơi rồi không biết chờ đâu. Ai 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 ai.